Câu chuyện chuyến phiêu lưu của các con số. Ngày xưa, trong một khu rừng nhỏ xinh đẹp, có một ngôi làng của các con số. Mỗi con số trong ngôi làng đều có một màu sắc và tính cách riêng biệt. Chúng rất vui vẻ và thường giúp các loài động vật trong rừng làm việc. Một ngày nọ, các bạn số nhận được lời mời từ chú Sóc để cùng nhau thu thập hạt dẻ cho mùa đông sắp tới. Số 1 nhanh nhẹn nhảy qua, cười tươi và nói: "Mình sẽ nhặt được một hạt dẻ trước tiên." Một. Thế là số 1 nhặt được một hạt dẻ và mang về cho chú Sóc. Số 2 đi tới, vừa nhảy vừa hát: "Mình sẽ nhặt được hai hạt dẻ." Số 2 rất chăm chỉ, nhặt đúng hai hạt dẻ bỏ vào giỏ của chú Sóc. Một, hai, hai hạt dẻ. Số 3 bước đến, nhẹ nhàng nói: "Mình sẽ nhặt được ba hạt dẻ." Một, hai, ba, ba hạt dẻ. Và cả ba hạt dẻ nhanh chóng được số 3 gom lại. Tiếp theo là đến số 4, số 5, số 6 và các số khác. Mỗi bạn đều vui vẻ nhặt đúng số hạt dẻ theo khả năng của mình. Cuối cùng, các con số đã giúp chú Sóc thu thập được rất nhiều hạt dẻ. Chú Sóc cảm ơn các con số và nói: "Cảm ơn các bạn rất nhiều. Nhờ các bạn mà mình đã có đủ hạt dẻ cho mùa đông rồi. Mỗi bạn đều thật tuyệt vời khi biết nhặt đúng số hạt dẻ của mình." Các con số vui vẻ trở về làng, tự hào vì đã làm được một việc tốt. Từ đó, chúng trở thành bạn thân với các loài động vật trong rừng và mỗi ngày đều có một chuyến phiêu lưu mới, nơi chúng học được thêm nhiều điều thú vị về những con số khác nhau. Các con thân mến, trong câu chuyện này, mỗi một con số đại diện cho một số lượng cụ thể. Các con số trong câu chuyện đã biết hợp tác, đoàn kết với nhau, cùng nhau làm việc nhóm để giúp cho chú Sóc thu thập hạt dẻ cho mùa đông sắp đến. Chiếc bánh rất ngon, số một trông thật tròn. Nào mình cùng đếm nhé, hai bông hoa xinh xắn, hai chú thỏ nhảy tung, số hai đứng điềm nhiên, bé cười vui học bài, bà chú chim hót vang, ba ngôi sao lấp lánh. Số ba cong nhẹ nhàng, mẹ đếm cũng thật nhanh. Bốn chiếc lá bay bay, bốn ngón tay xoay.
khoe sống, số yêu những thằng hàng, học số thật dễ dàng. Nằm qua táo chín đỏ, nằm cái kẹo ngọt thơm, số năm có cái vòng, cùng nhau nếm thật vui. Nằm qua táo chín đỏ, nằm cái kẹo ngọt thơm, số năm có cái vòng, cùng nhau đếm thật vui. Hai bông hoa xinh xắn, nằm cái kẹo ngọt thơm.